Mến chào cô bác anh chị, các bạn và các em. Trước khi coi video này thì mình khuyên mời nhà mình bấm đăng ký kênh và bấm chuông. Nếu mà thích thì mình ấn vô cái nút like, chia sẻ video này cho nhiều người cùng xem. Và đây là cái món ăn mà mình thoạt nhìn cứ tưởng giống như là thịt kho ha, hay là thịt rang, hay là thịt rim. Nhưng mà nó có một cái tên rất là lạ, đó là thịt ba rọi hon hay là thịt hon hành. Đây là cái món mà ngày xưa mình khuyên thích ăn lắm luôn á. Món này hồi đó về nhà nội là được ăn nè. Mình làm như thế nào để cho thịt nó lên cái màu đẹp như vậy, màu nâu cánh gián. Rồi cái miếng mỡ thì nó giòn giòn, còn nạc thì mềm không bị cứng. Gia vị thấm đều để ăn với cơm hoặc là bún, đặc biệt là ăn với lại cơm cháy. Ở đây mình khuyên có thịt ba rọi, mình cũng có thể làm thịt nạc dăm cũng được. Nhưng mà món này là đặc biệt phải có nạc có mỡ. Mình khuyên ngâm trong cái nước nóng ấm á. Cái mình cho vào trong đây là chanh. Thường mình khuyên mua cái bình này nè, tiện lắm. Mình về mình cho vô mình rửa đó, nó rẻ nữa. Rồi thêm với muối, sau đó mình trộn đều, cái mình ngâm ở đây trong vòng 15 cho đến 20 phút. Cái mình cạo rửa cho thiệt là sạch. Như vậy nó khử cái mùi hôi đó. Bởi vì ở nước ngoài mà cái thịt nó hay có mùi lắm. Trong lúc này thì mình sẽ lặt cái đậu que. Mình sẽ lấy 400g. Mình bỏ những cái chỉ đó. Sau đó thì mình đi rửa về lại nước. Trong đây mình cho 1 muỗng cà phê muối, hoặc là muối nở, baking soda đó. Rửa sạch lắm. Xong cái mình khuyên chưa có rửa liền đâu mà ngâm để ở đây. Thịt ba rọi hôm nay là 900g này cho đến 1 kg. Thì mình sẽ cắt cái chỗ nào mà mỡ. Mình lấy ra khoảng 150g hoặc là 200g tùy thích. Mình khuyên lấy ra khoảng 180g. Còn lại đây là khoảng 720g thì mình khuyên sẽ cắt cỡ ngón tay trỏ của mình. Hoặc là cũng có thể cắt mỏng hơn, nhưng mà cái miếng thịt nó phải dài dài. Mình khuyên thích như vậy nè. Rồi mình lại cắt tiếp 1 đốt ngón tay luôn. Đừng cắt nhỏ quá, bởi vì chút nữa mình hon lên đó là nó sẽ teo lại một chút xíu á. Ba rọi của mình khuyên mua rất nạc luôn. Các bác anh chị em và các bạn mình muốn cho nó ngon béo giống ngày xưa đó thì mình mua cái ba rọi nó thiệt là mỡ đó. Nhưng mà mình khuyên thích cái nạc nhiều. Tiếp theo là mình lấy cái nồi hoặc là chảo, mình nấu một cái nồi nước sôi. Đây là 20g hành tím nè, mình khuyên sẽ giã dập ra. Sau đó mình cho vào trong cái nồi nước này và chờ sôi. Trong đây mình cho 2 muỗng cà phê muối. Mình khuyên nấu khoảng 800ml nước đó. Trong lúc chờ nước sôi thì mình cũng đi bằm một cái củ hành 15g cho đến 20g tùy thích. Cái này là ba rọi hon hành, thành thử cho nhiều hành cho nó ngon. Rồi 3 tép tỏi mình cũng bằm thiệt là nhuyễn chung với hành luôn. Khi mà nước sôi sùng sục rồi, lúc này mình khuyên mới cho thịt vô chần. Ngày xưa mình khuyên nhớ bà nội không có chần đâu. Nhưng mà mình chần qua như vậy nè, chút xíu nữa khi mà mình nấu cái miếng thịt nó không có bị cứng. Do đó mình nhớ nấu lửa thiệt là lớn và chờ sôi trở lại. Sau khi sôi rồi bây giờ giống như vậy nè, mình sẽ đổ ra rổ và mình rửa nhiều lần nước cho thiệt sạch. Xong cái mình để ráo. Thịt trắng và thơm rồi nè. Bây giờ thì 1 muỗng canh dầu ăn mình sẽ cho vô chảo. Trong đây mình sẽ cho từ 16 cho đến 20g đường phèn. Anh chị em và các bạn cũng có thể cho đường cát vàng cũng được luôn. Nhưng mà cho đường phèn thì mình khuyên thấy chút xíu nó lên cái màu đẹp và nó ngon lắm. Chờ cho cái đường này chảy ra. Mình sẽ để lửa trung bình, cái mình lắc. Hoặc là cũng có thể mình đập cho cái viên đường này nó nhuyễn trước khi mình nấu thì nó nhanh hơn. Khi mà nó chảy ra vàng như vậy rồi thì lúc này mình sẽ để lửa nhỏ xuống. Bí quyết ở chỗ là mình cho 2 muỗng cà phê nước tương. Lưu ý là cái màu này phải đẹp, ra cánh gián giống mình khuyên nè. Thì mình sẽ làm thịt nó mới ngon được. Lúc sau thịt mới lên màu đẹp. Nhớ là lúc này mình tắt lửa luôn, bởi vì không thôi nó văng đó. Cái mình cho vào đây 1 muỗng cà phê tương ớt. Nhà không ăn được thì mình bỏ qua. Mình cho dầu màu điều cũng được nữa.
Xong cái mình lắc. Cái nước tương với lại tương ớt nó giúp cho cái màu nó bền đó. Tức là nó lên một cánh dáng và nó bền. Bây giờ mình cho hết tỏi với lại hành lúc nãy đã bằm nhuyễn vô, mình xào lên cho thơm. Mình để lửa trung bình luôn. Mình khuyên luôn luôn nhắc nấu lửa, canh lửa, bởi vì nếu mình nấu cái lửa không có đúng nhiệt á, thì món ăn của mình ra nó không có đẹp và không có thơm. Bây giờ mình sẽ để lửa thiệt nhỏ xuống, mình cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm. Mình sẽ xi muối. Xong rồi mình nhớ tắt lửa luôn rồi á, thì lúc này mình cho thịt vô. Và mình đảo. Xong sau đó mình sẽ ướp ở đây. Và không cần ướp lâu lắm. Nếu mà có thời gian thì để lâu cũng được. Mình nhớ trộn cho thiệt đều để thịt thấm vị. Tiếp theo mình khuyên sẽ đi xào đậu que. Mình cho 2 muỗng cà phê dầu ăn vào trong cái nồi. Chờ cho dầu nóng. Mình thử đũa. Mình thấy nó nóng rồi nè. Lúc này mình sẽ cho 180g thịt ba rọi lúc nãy mình khuyên cắt lát mỏng ra. Cắt mỏng mỏng vậy nè. Mình làm giống như là tóp mỡ. Xong cái mình đảo lên và mình để lửa trung bình. Lưu ý là đừng để lửa lớn quá, nó dễ bị cháy đó. Để lửa trung bình mình đảo hoài một hồi nó sẽ ra mỡ. Còn cái thịt của mình khuyên mua là nó không có nhiều mỡ, bởi vì lúc nãy mua nạc không à. Nếu mà mỡ thì mình đổ bớt dầu ra. Đậu que rửa sạch sẽ, bây giờ mình cho hết vô luôn. Cái đậu que này ngày xưa mình khuyên nhớ cũng có lúc mà má chẻ ra, nhưng mà mình khuyên thấy trong cái món này mình đừng có chẻ, mình để nguyên gì nè, chút nữa mình ăn nó bùi ngon lắm. Mình xóc đều, mình để lửa nhỏ nhỏ xuống để không nó dễ bị cháy. Cái mình đảo qua. Cái chén gia vị này là mình khuyên để nguyên liệu ở trên màn hình đó. Đây mình cho hết vào trong đây. Cô bác anh chị em và các bạn mình nhìn lên thấy nè, thành phần gia vị kìa. Xong mình sẽ đậy nắp lại. Mình đậy khoảng 10-20 giây mình lại mở ra và đảo đều. Và lúc này nhớ để lửa thiệt lớn luôn để cho đậu nó giữ màu xanh đó. Và nhớ chú ý, mình quay qua cái chảo mình sẽ nấu luôn. Nấu lửa lớn thiệt là lớn cho nó sôi bùng lên. Xong mình sẽ đậy nắp lại. Thỉnh thoảng mình sẽ quay lại và mình đảo thịt. Nhớ để ý cái nồi đậu que của mình coi chừng á, mình sẽ để lửa trung bình để không thôi nó dễ bị cháy. Đây mình khuyên quay lại, mình khuyên đã hạ lửa trung bình rồi nè. Bây giờ mình sẽ đảo lên. Làm như vậy á, thì cái đậu nó giữ cái màu xanh thiệt là ngon luôn. Đó, mình tiếp tục lại đậy và vẫn để lửa trung bình luôn cho nó chín mềm. Quay qua bên đây cái chảo của mình. Lúc này nó cạn nước và mình nhớ để lửa thiệt lớn đó. Mình khuyên lưu ý là mình để lửa thiệt lớn thì nó mới lên cái màu đẹp được. Và khi mà nấu những cái món này á, thì cái nồi hay là cái chảo của mình nó dày dày một chút. Lúc này mình khuyên sẽ cho vào đây là 2 muỗng cà phê đường. Mình nên cho đường nâu, tức là đường cắt vàng á, thì món ăn của mình nó mới lên màu đẹp. Đảo qua lại cho nó lên cái màu caramel á, với lại đường nó thấm vô. Cái món này phải mặn mặn ngọt ngọt. Bây giờ mình cho vào đây là 1/3 chén nước, tức là nó khoảng 80ml á. Mình sẽ để lửa trung bình lớn. Bếp 9 số thì mình khuyên để số 7. Mình sẽ đậy nắp lại và mình nấu cho cạn. Nồi đậu que của mình bây giờ đã xong rồi nè. Mình đã nhìn thấy cái đậu nó xanh và nó chín mềm thiệt mềm luôn. Mình sẽ đảo qua đảo lại cho cái gia vị nó thấm đều. Lúc này mình sẽ cho tỏi vô luôn. Và mình sẽ đảo nhanh qua. Tắt lửa và mình cho hành lá. Lúc này mình sẽ cho ra ngoài dĩa hoặc là ngoài tô, chứ đừng không thôi là mình để trong nồi nó sẽ bị vàng đó, nó nâu á, nó không có xanh đậu. Hôm nay mình nấu ăn mà mưa tầm tã ở ngoài kia luôn, sấm sét thì đùng đùng. Quay lại cái chảo thịt của mình, bây giờ cũng nhớ để lửa thiệt lớn luôn và mở nắp. Lúc này mình sẽ để lửa lớn, mình mở nắp cái mình bao qua như vậy nè.
Cái mình nêm chút xíu bột ngọt nếu như nhà có ăn, mình cân bằng vị bằng bột ngọt đó. Cái này mà mình kho mỡ nhiều á thì nó béo, béo giống ngày xưa luôn. Ngon ơi là ngon luôn, một món ăn tuổi thơ mình Khuyên rất thích mỗi khi về nhà nội. Hồi đó mà mỗi lần mà về nhà nội là được ăn với lại cơm cháy nấu nồi đồng. Không biết cô bác anh chị em và các bạn mình có nhớ không nè? Không biết cô bác anh chị em mình thì sao chứ mỗi khi mà trời mưa mình Khuyên thèm ăn thịt kho nè, ăn với lại cơm cháy, mỡ hành, thèm những cái món nhà quê, thèm những cái món ngày xưa. Ăn cơm, ăn những cái món quê cũng giúp mình đỡ nhớ nhà. Trời mưa là nhớ nhà, mà nhớ bà nội, nhớ má, nhớ ông nội, nhớ gia đình ở bên Việt Nam ghê luôn á. Hôm nay mình Khuyên nấu ăn á, mà sấm sét đùng đùng luôn. Ăn với lại dưa leo, xoài bằm là ngon lắm nè. Là y chang như ngày xưa luôn. Cái này hơi bị nạc, thành thử ra cũng chưa giống ngày xưa của nội mình làm lắm. Thịt ngày xưa nội mình làm á là nó mỡ nhiều hơn. Mình Khuyên nói thiệt chứ cái này mà không 2 chén cơm nữa rồi thôi á. Đơn giản vậy thôi chứ hết cơm luôn á. Cái thịt mỡ mình ăn nó dẻo dẻo, ơi là ngon. Mình ăn miếng ớt với lại miếng hành nè, trời ơi nó thơm mà nó ngon, tả cho ai cũng thèm hết luôn á. Và chịu không nổi thì vô bếp nấu liền cho gia đình. Thịt nó lên màu nâu thiệt là đẹp. Cô bác anh chị em và các bạn mình chú ý những cái lúc mà canh lửa đó, mình Khuyên có chia sẻ thiệt kỹ cho mình. Và nếu mà có thắc mắc gì á, thì có thể viết bình luận bên dưới cho mình Khuyên để được phản hồi nhanh nhất. Mến chúc nhà mình có thêm món ăn ngon, món ăn thường ngày, nhanh gọn lẹ nhưng mà rất hấp dẫn. Mình Khuyên xin chào và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.